bà đã cử chập đài holding hand KH xôm sva cúng clip này dân đo mê rin tí xăm sập rầm buồn hơi mê rin này dân rin âm phí ạ xó hó trây sạp hồ bà đã xâm bóng ôn tam đam tuột sана pi đam rô đo chóc đâm bày tự tụt bà nực lâm xa mê rin bình lính xâm rạp ở cô rin bóng bòn bà đã chia đâm bông này dân chôl vệ nhom thờ vệ này dân an mê rin chia cùng rú ở côn mùi xa sân bàn chấn tỏ dân an mê rin ở côn dân từng ọc này mê rin tí xăm sập rầm buồn hó trây sạp hồ hó trây sạp hồ hồ e hia hồ e hi hồ e hi hồ ư hư hồ ư hư hồ ụ hụ hồ ụ hú hồ ụ hú hồ ơ hơ hồ ơ hư hồ e hia hồ e hê hồ e hê hồ e hê hồ ô hô hồ ô hâu hồ hùng hồ hùng hồ hương hồ hía hồ hú hồ hí hồ hùa tàu hù ta bị xa tàu hù tàu hù bà đã vệ này dân chôl vệ dân thờ vệ này dân an mê rin hơi nằm con an mê rin tam chỉ mùi phò bàn trắng tỏ dân nằm con an mê rin từng ọc này mê rin tí xăm sập rầm buồn hó trây sạp hồ hó trây sạp hồ hồ e hia hồ e hi hồ e hi hồ ư hư hồ ư hứ hồ ụ hụ hồ ụ hú hồ ụ hú hồ ơ hơ hồ ơ hư hồ e hia hồ e hê hồ e hê hồ e hê hồ ô hô hồ ô hâu hồ hùng hồ hùng
hò hươm hò hía hò hú hò hí hò hùa tàu hù ta bí bị xa tàu hù tàu hù bà đầu viện này chôl viện nhẹ thơ viện này xông tổ ở côn an mê riêng được luôn ánh bà đầu xông pra vì côn triếm tỏ ở côn chập đàm án bà đã mê riêng tí 39 hò trời sạp hố dương chọc trâm nâng ấy xông ọc con bóng ôn tầng ọc này để bàn tạm đàn tuột sẵn bí đàm rô hô đo chọc bà đã xông bóng ôn ọc con quạt mê riêng đã khăn xịp phơ sơ xê phóng bà đã xông ọc con